Anh chị đang cần đóng gói sản phẩm nhanh hơn, đẹp hơn và chuyên nghiệp hơn. Vậy thì máy hàn miệng túi băng tải VinaOrganic là một thiết bị rất đáng để tham khảo. Dòng máy này có thiết kế nhỏ gọn, dễ sử dụng, bảng điều khiển đơn giản nên anh chị thao tác khá nhanh, không cần quá phức tạp. Khi hàn, máy cho ra mối hàn chắc chắn, đều và đẹp, giúp bao bì kín hơn, bảo quản sản phẩm tốt hơn, đồng thời nhìn sản phẩm cũng chuyên nghiệp hơn rất nhiều. Máy có thể hàn được nhiều loại túi khác nhau như PE, PPA, nhờ khả năng điều chỉnh nhiệt độ linh hoạt theo từng chất liệu bao bì. Nhờ băng tải chạy liên tục, máy giúp tăng tốc độ đóng gói, tiết kiệm thời gian và hiệu quả hơn rất nhiều so với hàn dập thủ công. Ngoài ra, máy được làm từ inox 304 nên bền đẹp, dễ vệ sinh và phù hợp sử dụng lâu dài trong khu vực sản xuất thực phẩm. Nếu anh chị quan tâm, vào kênh VinaOrganic ngay nhé!